Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Sống một đời không uống. Tập 5. Từ bi không phải hy sinh, mà là tự cứu mình. Trong tập trước, chúng ta đã cùng dừng lại ở một điểm rất quan trọng. Nếu muốn hạnh phúc, thì không thể bỏ qua tâm. Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, người nghe được nhạc rằng tu tập không phải là rời xa đời sống, mà là học cách quan sát và huấn luyện tâm ngay trong những va chạm hàng ngày. Khi tâm được nhìn thấy, nó không còn lặng lẽ dẫn dắt mình trong vô thức. Khi nói đến từ bi, rất nhiều người trong đời sống thường ngày lập tức thấy ngại. Họ nghĩ đến sự nhẫn nhịn quá mức, nghĩ đến việc chịu thiệt, nghĩ đến hình ảnh một người lúc nào cũng cho đi mà không được nhận lại. Có người còn sợ rằng nếu sống từ bi thì sẽ yếu đuối, sẽ bị lợi dụng, sẽ không bảo vệ được bản thân. Chính vì những hiểu lầm đó, từ bi thường bị đặt ra ngoài đời sống thực tế, như một điều gì đó đẹp nhưng khó sống. Trong các bài giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, Bạt Lát Ma lớn của Phật Pháp Tây Tạng, Ngài dành rất nhiều thời gian để nói về từ bi, nhưng không phải theo cách lý tưởng hóa. Ngài nói về từ bi như một con đường rất thực tế để thoát khổ. Ngài từng nói đại ý rằng, khi chỉ nghĩ cho bản thân, tâm sẽ rất nhỏ và rất mệt. Khi nghĩ cho người khác, tâm tự nhiên rộng ra và chính mình là người được lợi trước tiên. Để tránh hiểu sai, cần nói rất rõ một khái niệm căn bản. Từ bi trong Phật Pháp không phải là cảm xúc thương hại, cũng không phải là việc ép mình phải chịu đựng. Từ bi là mong chờ người khác thoát khổ và sẵn sàng không tạo thêm khổ cho họ bằng lời nói hay hành động của mình. Từ bi không đồng nghĩa với việc bỏ rơi bản thân, mà là không để tâm ích kỷ dẫn dắt toàn bộ đời sống. Đức Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, phần lớn khổ đau của con người bắt nguồn từ việc tâm chỉ xoay quanh tôi và của tôi. Khi mọi việc diễn ra đúng ý mình, tâm thấy dễ chịu. Khi không đúng, tâm lập tức cọ lại, xin bực bội, oán trách. Trạng thái này trong Phật Pháp được gọi là tự ngã, tức là sự bám chặt vào cái tôi. Cái tôi càng lớn, tâm càng nặng. Cái tôi càng được nuôi dưỡng, khổ càng nhiều. Ngài chỉ ra rằng, từ bi chính là cách làm mềm cái tôi đó. Khi tâm bắt đầu nghĩ đến nỗi khổ của người khác, nó không còn đủ chỗ để xoay quanh sự bất mãn của riêng mình. Điều này không phải là lý thuyết. Trong đời sống hàng ngày, ai cũng có thể tự quan sát. Khi đang bực bội mà có ai đó cần mình giúp đỡ, nếu thật sự đặt mình vào hoàn cảnh của họ, cơn bức thường giảm xuống rất nhanh. Không phải vì vấn đề biến mất, mà vì trong tâm của tâm đã dịch chuyển. Với người mới học Phật Pháp, rất dễ rơi vào một cực đoan khác, nghĩ rằng từ bi là phải cho đi tất cả, kể cả khi mình đã can sức. Nhưng Phật Pháp không dạy hy sinh trong mù quáng. Từ bi phải đi cùng trí tuệ, tức là sự hiểu biết rõ ràng về khả năng và giới hạn của mình. Giúp người trong khả năng, không làm hại mình, không tạo thêm oán giận, đó mới là từ bi đúng nghĩa. Đức Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, khi tâm tràn đầy ích kỷ, dù sống giữa đầy đủ, con người vẫn cảm thấy thiếu. Nhưng khi tâm biết nghĩ đến người khác, dù sống rất giản dị, con người vẫn thấy đủ. Đây không phải là lời khuyên mang tính đạo đức, mà là sự thật về cách tâm vận hành. Tâm càng hẹp thì càng dễ va chạm. Tâm càng rộng thì càng ít bị tổn thương. Trong Phật Pháp, từ bi không phải là điều phải đợi đến khi tu tập cao mới có. Nó bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Không nói lời làm người khác đau thêm, không hành động chỉ để thỏa mãn cơn giận của mình, biết dừng lại trước khi phản ứng. Những điều đó nghe rất đội, nhưng chính là tu tập. Đức Lama Zopa Rinpoche cũng nhấn mạnh rằng, từ bi không chỉ hướng ra ngoài, mà còn cần quay vào chính mình. Với người mới học, điều này rất quan trọng để tránh tà kiến. Từ bi với bản thân không phải là nuông chiều, mà là không tu hành hạ mình bằng những suy nghĩ khắc nghiệt. Khi tâm đầy trách móc, chê bai, tự kết tội, thì dù có làm điều tốt cho người khác, khổ vẫn còn nguyên. Ngài từng nói,
đại ý rằng một người không biết thương mình đúng cách thì rất khó thương người khác bền lâu. Từ bi thật sự là trạng thái tâm mềm mại, không chỉ với người ngoài, mà với chính những yếu đuối của mình. Khi tâm mềm, phản ứng cũng mềm. Khi phản ứng mềm, khổ đau không còn bị đẩy lên cao. Tập này không nhằm kêu gọi ai phải sống cao thượng hay làm điều gì lớn lao. Nó chỉ ra một sự thật rất gần. Khi sống chỉ cho mình, tâm lúc nào cũng căng. Khi bắt đầu mở lòng với người khác, dù chỉ một chút, tâm tự nhiên nhẹ hơn. Và chính sự nhẹ đó là dấu hiệu cho thấy mình đang đi đúng hướng. Theo tinh thần Phật Pháp mà Đức Lama Zopa Rinpoche truyền dạy, từ bi không phải là gánh nặng đặt lên vai con người. Ngược lại, nó là con đường giúp con người thoát khỏi cái lòng chật hẹp của cái tôi. Khi cái tôi bật lên tiếng, tâm có chỗ để thở. Và khi tâm được thở, con người mới thật sự bắt đầu sống một đời không uống. Trong tập tiếp theo, hành trình sẽ tiếp tục với câu hỏi về ý nghĩa cuộc đời. Qua tinh thần Phật Pháp mà Đức Lama Zopa Rinpoche truyền dạy, người nghe sẽ được mời nhìn lại vì sao sống chỉ cho mình thì càng mệt, và vì sao khi làm lợi cho người khác, đời sống tự nhiên có chiều sâu hơn. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.